Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một cành hoa chuông hay còn gọi là hoa linh lan rất là cưng các bạn. Thì để móc hoàn thành cái mẫu hoa chuông này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về phần len, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là len miêu cô tông loại 50g hoặc là 100g đều được nha. Đó, phần bông hoa, phần chiếc lá thì các bạn chọn màu theo sở thích của mình nha. Riêng cái phần mà nhụy nè, cái phần nhụy vàng vàng này nè, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình qua cái phần là len miêu bò mã 04 màu vàng tươi này, để nó lên cái phần nhụy cho nó tươi sặc sỡ nha các bạn. Đó, thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 3 màu len tương ứng như vậy. Và kim móc thì các bạn chuẩn bị cho mình kim tự do. Kim mình hướng dẫn đó là kim 4/0 tương ứng với 2.5mm nha. Các bạn dùng kim 2.5mm hoặc kim 3mm thì nó sẽ ra kích cỡ bông như vậy. Chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kéo cắt len này, một chiếc kìm để chúng ta cắt kẽm và một chiếc kim khâu len để mình giấu len thừa nha. Và cái phần mà không thể thiếu đó là kẽm lá và kẽm cành. Đó, hai cái loại dụng cụ này để chúng ta tạo hình cái phần bông hoa linh lan này. Thì toàn bộ những dụng cụ nguyên liệu kẽm cũng như là len mình đều có bán ở shop, và mình để cái link ở dưới bài mô tả, các bạn kích vào cái link đó để mình mua những dụng cụ len. Chúng ta học móc cái mẫu hoa chuông, hoa linh lan rất là cưng, rất là đáng yêu này nha. Mẫu này mà mình móc thành một bó bự để chúng ta làm bó hoa cô dâu cũng cưng lắm đó các bạn. Rồi các bạn chuẩn bị toàn bộ nguyên liệu để chúng ta vào học móc cái mẫu hoa này nha. Chúng ta bắt đầu làm phần bông hoa trước nha. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này cho mình 6 mũi đơn. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn, 4, 5, 6. Xong 6 mũi đơn, các bạn sẽ siết cái sợi len ngắn này chặt lại. Và mình móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Kéo len qua hết luôn là mình xong hàng đầu tiên. Qua hàng thứ hai, các bạn lên cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này 2 mũi đơn vào chung một chân móc và kẹp cái sợi len thừa này đi vào chân móc luôn. Một mũi đơn và một mũi đơn vào chung một chân móc. Đó, là 2 mũi đơn vào chung một chân. Rồi chúng ta sẽ lặp lại công thức tương tự như vậy cho 6 chân móc. Mỗi chân móc là 2 mũi đơn nha. Là hàng thứ hai mình sẽ có tổng là 12 chân móc sau khi các bạn móc hoàn thành xong. Đó, cứ các bạn móc tương tự như vậy cho đến cuối hàng cho mình. Toàn bộ đều móc kết hàng hết cho tất cả các hàng các bạn nha. Rồi mình móc đến hàng cuối, chúng ta cũng kết hàng lại. Cứ công thức kết hàng là bằng một mũi dời đầu tiên của chân móc mũi đơn này nha. Đó, cứ mũi đơn đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim vào đó. Bắt đầu lên hàng thứ ba, móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn. Chân thứ hai 2 mũi đơn chung một chân móc. Mình sẽ tăng cái vòng tròn từ từ ra đó các bạn. Rồi chân thứ ba một mũi đơn. Chân thứ tư 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Đó, ở hàng thứ 3 mình sẽ có công thức là 1 2 1 2. Đó, mình lặp lại công thức như vậy cho đến hết vòng cho mình nha. Cứ một chân một là một chân 2, một chân 1, một chân 2. Hết hàng thứ ba mình sẽ có tổng số chân mũi là 18 chân mũi các bạn nha. Đó, chân cuối cùng nếu các bạn móc đúng thì nó là chân 2 mũi đơn nha.
Rồi chúng ta cũng kết hàng lại. Xong hàng thứ 3, bắt đầu lên hàng thứ 4. Các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích nè. Từ hàng thứ 4 trở đi này các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn, không tăng mũi nữa, là giữ nguyên 18 chân móc cho tất cả các hàng từ hàng thứ 4 đến hàng thứ 7 nha. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy rồi chúng ta kết hàng lại là xong hàng thứ 4. Rồi mình sẽ móc tương tự từ hàng thứ 4 đến hàng thứ 7 là mỗi hàng đều tổng số là 18 chân móc. Và cứ kết hàng xong các bạn sẽ lên một mũi móc xích để chúng ta lên tiếp hàng tiếp theo. Đó, các bạn cứ móc đều như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình. Và phải móc đều tay để cái bông hoa của mình nó đều, nó tròn, nó đẹp các bạn nha. Chứ các bạn đừng có móc là hàng lỏng tay, hàng chặt tay thì cái hoa của mình nó sẽ không có được tròn lắm. Đó, cứ hết chân cuối cùng thì các bạn cũng kết hàng lại như vậy. Và các bạn sẽ móc thêm cho mình 3 hàng nữa. Cái công thức móc y chang như hàng thứ 4 này là mình sẽ gặp lại các bạn sau khi các bạn móc đến hàng thứ 7, tính từ ở dưới đấy này nha. 1, 2, 3, 4 rồi các bạn sẽ móc tiếp 3 hàng tương tự như hàng 4 vậy nha. Mình đã móc xong đến hàng thứ 7, bắt đầu chúng ta lên hàng thứ 8 nha. Lên một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên một mũi đơn. Chân thứ 2 và chân thứ 3 mình sẽ dồn mũi lại. Cách dồn mũi như sau: móc sợi len qua, chờ 2 sợi và cho kim vào chân thứ 4, móc sợi len qua, chờ. Trên kim có 3 sợi len, các bạn sẽ dồn lại là 1. Và mình ký hiệu 2 mũi dồn này là mũi A nhé các bạn. Rồi tiếp tục chân kế tiếp các bạn móc một mũi đơn. Và 2 chân tiếp theo này mình lại dồn lại là 1. Chờ 2 sợi len, chờ 3 sợi len và dồn lại 1. Đó, cứ như vậy các bạn ha. Một mũi đơn và một mũi dồn. 18 chân móc các bạn sẽ dùng công thức như vậy cho mình. Một đơn, một dồn là 6 lần, như vậy là chúng ta sẽ có tổng là 12 chân móc các bạn nha. Rồi mình lặp lại cho đến chân cuối như vậy cho mình. Một đơn, một dồn, một đơn, một dồn. Và chân cuối cùng lúc nào cũng là chân dồn nha. Chân dồn là chân ký hiệu chữ A các bạn nhé. Và chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời. Xong hàng thứ 8 là nó sẽ có cái độ bo lại ở cái phần cổ hoa nè. Bắt đầu lên hàng thứ 9, các bạn móc cho mình một mũi móc xích. Tại chân đầu tiên này móc vào đây cho mình một mũi đơn. Và cũng tại cái chân đầu tiên là cái chân chúng ta lên xích đó, móc tiếp cho mình một mũi nửa kép vào đây. Và móc tiếp cho mình một mũi kép vào tại cái chân móc đó luôn. Tức là tại cái chân đầu tiên này chúng ta sẽ móc là một mũi đơn nè, một mũi nửa kép và một mũi kép. Chân tiếp theo các bạn sẽ móc hạ xuống cho mình để nó tạo thành một cánh hoa vòng cung đó các bạn. Là móc đầu tiên là một mũi kép trước, nó sẽ đối xứng như phía bên này. Tiếp theo là một mũi nửa kép. Và cuối cùng là một mũi đơn. Đó, 2 chân móc nó sẽ tạo thành hình một cánh hoa hình rẽ quạt cong là như vậy ha các bạn. Tiếp theo tạo thành một cánh hoa kế tiếp là chúng ta sẽ dời chân móc qua bên này, qua bên chân kế tiếp. Đó, các bạn sẽ móc tiếp vào đây cho mình một mũi đơn. Rồi móc lên một mũi nửa kép và một mũi kép. Rồi chân tiếp theo này các bạn cũng móc một cụm là một kép nè, tới một nửa kép và cuối cùng là một mũi đơn. Rồi để qua cánh tiếp theo thì các bạn cũng dời chân qua đây. Đó, các bạn sẽ đưa cái kim qua bên này, móc sợi len và móc tiếp vào đây cho mình một mũi đơn. Và các bạn lên tiếp tục một cụm như vậy nha. Mũi đơn, mũi nửa kép, mũi kép. Và chân kế tiếp mũi kép, mũi nửa kép
và mũi đơn. Đó, các cái cánh hoa nó sẽ liên tiếp như nhau, nó sẽ tạo thành hình rẽ quạt như vậy. Mình sẽ móc tiếp 3 cánh còn lại nữa nha các bạn. Mình móc đến chân cuối cùng rồi. Chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn bên này các bạn nha. Để cho nó kết hợp hai chân móc này nó khớp lại với nhau, nó tạo thành một cánh hoa đều, nó không có bị rời rạc ha. Và chúng ta cũng cắt lên, siết cái sợi len này lại và cho cái sợi len này xuống phía trong cái chân móc này. Đó, tại chân móc đó các bạn sẽ kéo cái sợi len nó vào đây và mình dùng kim khâu len chúng ta giấu đi cái đoạn chỉ thừa này vào bên trong, bên mép của cái cánh hoa này các bạn nha. Các bạn giấu cho mình cỡ tầm 5 đến 6 chân móc. Đó, nó qua khoảng 2 cánh hoa là được nha. Tất cả các bông hoa còn lại các bạn đều móc chung một công thức như vậy nha. Đó, một cái cành hoa linh lan mà đẹp á, thì các bạn sẽ móc cho mình khoảng tầm 4 đến 5 bông nở như vậy. 4 đến 5 bông nở như vậy các bạn nha. Móc xong rồi các bạn sẽ nắn chỉnh cho cái bông nó tròn ra. Đó là chúng ta đã móc thành công xong một cái bông hoa linh lan nha. Rồi, giữ cái len màu hồng đó, chúng ta sẽ móc tiếp tới cái phần búp nè. Tạo cho mình một nút thắt. Rồi, móc lên 4 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4. Tại cái chân móc đầu tiên này, chân thứ nhất đó các bạn, ngoắt sợi len đâm vào chân thứ nhất đó cho mình một mũi kép, một mũi kép kéo dài. Cái chiều dài nó bằng với 4 mũi móc xích này nha các bạn. Và ngoắt sợi len qua cho mình 2 sợi. Còn lại 2 sợi trên kim chúng ta giữ nguyên đó ha. Tiếp tục ngoắt sợi len đâm kim vào tại cái chân móc đó luôn nha. Kéo lên cao lên và móc cho mình qua 2 sợi trên kim, còn lại 3 sợi len như vậy. Các bạn chừa tiếp cho mình nha. Rồi ngoắt lên, lấy tiếp qua 2 sợi và thêm một mũi kép nữa qua 2 sợi. Rồi trên kim chúng ta có 5 vòng len, mình sẽ móc qua hết một lần luôn và móc lên cho mình một mũi móc xích. Đó, 4 mũi kép dồn giống như tạo thành một hạt bắp đó các bạn. Và móc lên cho mình là 1 xích, 2 xích, 3 xích. Tại cái chân mà chúng ta lên một mũi xích ở cái nụ hoa bên này nè, các bạn sẽ đâm kim vào tại cái đỉnh của cái nụ hoa này nha. Cũng tạo cho mình một cụm là 4 mũi kép chờ như vậy nữa. Đó, 2 sợi len chờ ra, qua 2 sợi len và chờ lại 2 mũi ha, qua 2 sợi len chờ là 3 mũi kép, thêm một mũi kép nữa, qua 2 sợi len chờ. Rồi tổng trên kim có 5 sợi len này, chúng ta sẽ dồn lại và móc lên cho mình một mũi móc xích. Rồi tại hai cái phần này là hai cái phần thuận nha, mình sẽ úp hai cái phần ngược này vào bên trong nè, hai phần thuận nó ra ở phía bên ngoài. Và mình sẽ móc một mũi dời vào ngay chân móc đầu tiên này nè các bạn. Cái chân mà chúng ta móc một mũi xích rồi móc 4 mũi kép vào chung một chân móc đó. Đó, các bạn sẽ kéo lên qua để mình dời hết qua bên này nè các bạn ha. Đó, dời qua luôn như vậy. Xong rồi các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích. Móc như vậy á, để cho hai cái phần búp này nó sẽ bo tròn lại nhau đó các bạn. Và mình sẽ cắt lên nha. Rồi các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho mình một chiếc búp nữa mà là màu xanh của lá nha. Đó, để nó tạo thành hai cái búp. Móc xong rồi thì mình thấy cái búp nó sẽ tròn như thế này nha. Bắt đầu chúng ta làm tới phần nhụy hoa. Thì cái phần nhụy hoa đó, đầu tiên làm phần nhụy thì chúng ta phải cắt kẽm trước nha. Cái cây kẽm mình mua về nó nguyên thủy là nó sẽ có chiều dài như vậy.
và mình sẽ cắt đôi nó ra. Cắt đôi nó ra xong rồi chúng ta sẽ cắt làm tư. Đó, cắt làm tư như vậy là nó sẽ vừa với hai đoạn bên này, hai đoạn bên này là thành 4 cái bông hoa nha. Đó, và là vừa cái chiều dài của mỗi bông hoa. Đó, các bạn sẽ cắt làm tư ra như vậy. Rồi mình có một đoạn 4 đoạn kẽm như vậy. 4 đoạn kẽm như vậy là các bạn sẽ làm được 4 cái bông hoa. Đó, một bông hoa là chỉ cần một cái đoạn kẽm nó ngắn như vậy thôi các bạn nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lấy len màu vàng để mình làm cái phần nhụy nè. Đưa 2 ngón tay lên, các bạn sẽ vòng cho mình 10 vòng trên ngón tay này. Đây đang được một vòng rồi nha. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi xong 10 vòng rồi mình sẽ cắt len đi nè. Rồi chúng ta lấy cái kẽm mà mình vừa cắt đó, các bạn sẽ luồn qua cái đoạn len mình vừa tạo vòng này. Canh nó ở chính giữa, canh cái đoạn len này ở chính giữa nha. Bẻ gập làm đôi lại, siết chặt lại. Đó, bẻ 2 cái kẽm này siết chặt lại cho mình nha. Đó, xoắn nó lại như thế này. Rồi chúng ta sẽ cắt cái đoạn len này nó tưa ra nè, cắt làm đôi ra. Cắt làm đôi ra xong rồi thì mình sẽ vuốt cho nó thẳng để mình cắt cho các cái phần sợi len này nó băng lại với nhau nha. Đó, cắt cho nó băng lại với nhau như vậy. Xong rồi chúng ta sẽ ướm thử nó vào phần nhụy này là được nha. Đó, cho cái kẽm này nó bằng, rồi chúng ta sẽ đút nó vào phần nhụy này. Đó, rút xuống là chúng ta thấy là nguyên cái phần nhụy này là vừa ở trong cái phần bông hoa rồi cho các bạn nha. Bắt đầu lấy đoạn kẽm thì chúng ta làm chiếc lá. Cái đoạn kẽm thì chiều dài nguyên thủy nó là như vậy, thì các bạn sẽ cắt đôi cái đoạn kẽm này ra là mình vừa để làm chiếc lá nha. Đó, đoạn kẽm này cắt làm đôi là nó vừa chiếc lá, còn cắt làm tư là nó vừa với cái phần bông hoa các bạn nha. Các bạn lưu ý như vậy để mình cắt kẽm nó vừa, mình làm khỏi phải ước lượng. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ lấy cái sợi len xanh đó để mình móc chiếc lá nha. Đầu tiên là tạo cho mình một nút thắt nè, siết chặt lại, móc lên cho mình mũi móc xích 1 2 3 4 5 6, móc tổng cho mình là 29 mũi móc xích nha. Xong 29 mũi móc xích rồi, chúng ta sẽ đưa cái đoạn kẽm này để mình móc nẹp vào ở hàng đầu tiên nha. Bỏ chân móc đầu, chúng ta móc vào chân thứ hai một mũi đơn. Bẻ cong cái đoạn kẽm này lên chút xíu để khi mình móc nữa nó sẽ không bị trượt nha. Rồi chân thứ ba móc cho mình là một mũi nửa kép. Đó là mình đã qua 3 chân móc rồi nha. Đến chân thứ tư móc cho mình một mũi kép. Chân thứ 5 móc tiếp một mũi kép. Rồi các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi kép. Như vậy. Ở đây mình đã móc được 3 mũi kép rồi thì các bạn sẽ móc tiếp cho mình 17 mũi kép nữa. 17 mũi kép nữa. Rồi còn lại 6 chân móc cuối mình sẽ dừng lại để mình hướng dẫn các bạn móc tiếp cái phần bo của cái cuốn lá nha. Mình đã móc xong 20 mũi kép, rồi còn lại 6 chân móc này các bạn sẽ bắt đầu hạ xuống từ từ cho mình mũi nửa kép nha. Mũi nửa kép đầu tiên, mũi nửa kép thứ hai, mũi nửa kép thứ ba, và ở đây còn lại 3 chân móc nè, các bạn sẽ hạ xuống cho mình bằng mũi đơn nè. Mũi đơn chân đầu tiên, mũi đơn chân thứ hai,
Và trong cuối cùng này các bạn sẽ móc cho mình là 3 mũi đơn vào chung một trong móc. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Vẽ cái đoạn kẽm nó cong theo chiếc lá cho mình nha. Đó, để mình móc ở mép bên phải này cho nó dễ nè. Và mép bên phải này chúng ta móc công thức như thế nào thì mép bên trái các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho mình nha. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu móc tiếp ở chân đầu tiên của mép bên trái này. 1 mũi đơn. Chân thứ hai cũng 1 mũi đơn để nối xứng với mép bên phải. Xong 2 mũi đơn rồi chúng ta sẽ móc tiếp 3 mũi nửa kép. 1 mũi nửa kép, 2 mũi nửa kép, 3 mũi nửa kép. Rồi mình sẽ móc tiếp 20 mũi kép tương xứng như mép bên phải này và hạ xuống đây. Đó, các bạn móc tiếp như vậy cho mình 20 mũi kép liên tục nhau nha. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong 20 mũi kép nha các bạn. Thì mình đã móc xong 20 mũi kép. Còn lại hai chân cuối cùng này hạ xuống cho mình là 1 mũi nửa kép. Và chân cuối là mũi đơn. Xong rồi các bạn sẽ móc 1 mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn ở mép bên phải này. Vòng sợi len qua 2 cái kẽm, móc lên cho mình 1 mũi móc xích nữa. Rồi siết chặt len lại, mình sẽ cắt len một đoạn chừa lại như vậy để mình quấn cái kẽm nha. Móc xong các bạn sẽ uốn nắn chiếc lá lại trước cho nó bằng phẳng. Ở cái đầu này nè các bạn sẽ bóp cái kẽm này cho nó nhọn lại chút xíu, nó tạo cái phần nhọn của chiếc lá đó các bạn. Rồi cái phần cuối đây mình sẽ dùng cái đoạn len mình vừa cắt đó. Đó, các bạn sẽ quấn siết chặt lại nha. Siết chặt hai cái đoạn kẽm này lại. Rồi cột guốc nó vào trong hai cái kẽm này luôn. Đó, một cái cành hoa linh lan thì các bạn có thể chuẩn bị cho mình là 1 chiếc lá hoặc là 2 chiếc lá nha. Bắt đầu chúng ta làm tới công đoạn là quấn kẽm vào trong búp và hoa nha. Mình sẽ cho cái kẽm vào cái mũi xích đầu tiên của búp bên này và mũi xích đầu tiên của cái phần búp bên này. Đó, hai cái mũi xích nó nằm ở dưới cuối cùng đó các bạn. Cho kẽm qua như vậy ha. Và bẻ nó nằm lại ở chính giữa. Rồi nắn cho cái búp nó tròn lên như vậy. Và bắt đầu chúng ta lấy cái sợi len màu xanh mình làm chiếc lá đó, mình sẽ quấn tạo cành. Và khi quấn á, thì các bạn sẽ để cái đoạn len ngắn này nó cùng với chiều dài của cái thân kẽm này luôn ha. Là mình vừa giấu cái sợi len nó vào đây mà mình vừa chèn cái sợi len này đi cùng với cái thân kẽm để cho cái thân kẽm này nó chắc chắn à, nó mập lên chút xíu đó, là để cái nhụy của mình á nó sẽ chắc, nó không có mỏng manh đó nha. Đó là mình sẽ nẹp toàn bộ cái sợi len này quấn vào trong cái thân luôn, mình không có cắt len nha. Và cái sợi xanh này nó phải nằm như thế này ha, nó phải dài bằng cái đoạn kẽm hoặc dư ra chút xíu như vậy. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn tạo hình nè. Quấn ngay tại cái mũi xích đó các bạn, sát vào, quấn chặt cho mình 3 vòng đó, để siết chặt á, để nó tạo cái búp nên nó nó sẽ tròn lên như vậy ha. Rồi xong chúng ta sẽ quấn xuống phía dưới này, quấn đều tay như vậy cho mình nha. Cái phần búp này nè, cái đoạn này là cái đoạn mà chúng ta móc mũi xích chừa đó, nên là các bạn sẽ quấn cái đoạn này cho nó chắc, nó không có bị lộ cái len màu hồng ra nha. Rồi mình cứ quấn đều như vậy cho đến hết cái đoạn kẽm cho mình.
Quấn đến đoạn cuối này các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn len như thế này, chứ đừng cắt ngắn nha. Và dùng hai cái sợi len màu xanh đó, cái sợi len lúc nãy mình chừa đó, với cái sợi len này đó, mình sẽ cột cuốc nó lại với nhau để nó khỏi bị tuột. Và mình giữ cái sợi len này để lát nữa mình quấn vào trong thân cây luôn, không cần cắt các bạn nha. Đó, với cái búp màu xanh này các bạn cũng sẽ chèn kẽm vào tương tự như vậy cho mình nha. Nhưng mà từ từ hãy quấn lên, lát nữa mình sẽ hướng dẫn cái búp màu xanh này các bạn sẽ quấn như thế nào nha. Về cái phần bông nở này, các bạn muốn mà cái phần nhụy này khi mình xài nó không có bị tuột đó, mình chúc như vậy á, nó không bị tuột, nó không bị lung lay nè. Nó xài một thời gian là sợ cái kẽm này nó bị lung lay đó, nó sẽ sợ bị xúc cái phần nhụy ra khỏi cái phần bông hoa đó. Cho nên là các bạn sẽ chú ý cho một ít keo vào trong cái phần nhụy vàng vàng này các bạn nha, cho vào xung quanh cái nhụy vàng ngay tại dưới đáy kẽm đó các bạn ha. Cho một ít keo và rút cái phần nhụy này nó sát vào phần bông hoa nè. Để làm gì? Để cái phần keo đó nó dính chặt vào cái phần bông hoa luôn, là nó không có bị lung lay khi mình xài một thời gian khá là dài. Cái bông hoa này nếu mà cái độ bền của nó là phải trên 10 năm nếu các bạn biết bảo quản á. Đó, cho nên là các bạn phải cho một ít keo như vậy á, mình cầm nó không có bị lung lay cái phần bông và phần nhụy như vậy đó ha. Mình trút xuống nó cũng không bị rớt, và mình ngửa lên nó cũng không bị rớt giữa cái phần nhụy và phần bông. Đó là như vậy. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn cùng y chang như mình quấn nhụy vậy đó. Mình cũng chừa một đoạn len dài như thế này ở cái phần dưới này nè, chừa bằng với cái đoạn kẽm. Và cái phần trên này mình sẽ quấn, mình vừa giữ cái sợi len này và mình vừa quấn này, quấn là cho mình 3 vòng như vậy ha, để nó cố định cái phần bông hoa sát vào cái phần kẽm. Rồi mình cũng quấn xuống như vậy thôi. Cái phần bông này thì mình quấn nó rất là nhanh nè. Đến đoạn cuối rồi thì mình cũng cắt len như cái phần mình quấn búp về các bạn nha. Cắt len và cột cút hai sợi len này lại với nhau để nó khỏi bị bung, chứ mình không có dùng keo nến để mình nhỏ nha. Đó, nó rất là chắc chắn và nó có cái độ bền. Khi mình lắc nè, nó không có bị ngã nghiêng gì cả. Đó, các bạn sẽ quấn y chang như vậy cho mình 4 cái bông hoa như vậy nữa ha. Rồi chúng ta sẽ chuẩn bị bông hoa nè, búp hồng, chiếc lá và búp xanh để chúng ta sẽ quấn tạo hình cây hoa nha. Đối với cái phần búp xanh này thì chúng ta sẽ bắt đầu quấn từ cái phần búp này xuống cho toàn bộ cái thân cây luôn. Cái thân cây hoa của mình nó rất là dài, cho nên là chúng ta sẽ dùng một cái sợi len dài để mình quấn từ đầu của cái phần búp xanh này xuống phía dưới nha. Đây mình cũng chừa một cái đoạn len này xuống đây. Đó, để mình vừa giữ nó mà vừa tạo cho cái phần búp này nó chắc chắn nè. Quấn y chang như cái phần búp hồng mình hướng dẫn đó nha các bạn. Đó, quấn nó xuống có chiều dài khoảng tầm 7 cm nha các bạn. Quấn có chiều dài cỡ tầm 7 cm như thế này rồi, các bạn sẽ đưa cái đoạn cái cây kẽm mà chúng ta tạo cành đó, các bạn sẽ đưa vào tại đây. Và đưa vào đây rồi mình sẽ dùng hai cái kẽm của cái phần búp đó, mình sẽ quấn chặt nó lại như thế này để nó giữ cái đoạn kẽm này nó nằm vào trong cái phần búp mà nó không có bị bung đó các bạn. Đó, các bạn sẽ quấn chặt nó lại như vậy nha. Và muốn cái đoạn kẽm này mình xài một thời gian nó không bung á, thì các bạn sẽ cho một ít keo vào. Nhược điểm của cái hoa linh lan là cái phần búp này nó sẽ nằm ở trồi ra, cho nên là khi mà xài một thời gian nó dễ bị bung so với cái cây kẽm này nè. Cho nên là mình sẽ chích một cái đoạn keo nó chắc cho nó bo vào trong cái thân cây. Và cái sợi len này mình sẽ quấn chặt lại tại cái đoạn này. Đó, các bạn lưu ý cho mình ha, để nó không có bị bung cái đoạn kẽm này.
khách hàng xài một thời gian nó không có bị bung ra nha các bạn. Đó, nhớ là các bạn quấn cái đoạn này cho thiệt là kỹ cho mình nè, kỹ mà phải cho keo nữa thì nó mới dính chặt lại. Đó, ngay cái đoạn đỉnh đầu này. Rồi các bạn quấn chắc cho mình thêm 2-3 vòng nữa cho nó giữ keo nó nằm im vào cái vị trí giữa cái kẽm và cái phần nhụy này nha. Nhớ là siết cho thật là chặt các bạn nha. Cái đoạn này, cái vị trí này các bạn phải quấn cho thiệt là kỹ, cho thiệt là chặt cho mình nha. Đó, siết chặt thật chặt lại. Đó, cái thân cây này nó bo chặt vào trong cái đoạn kẽm này rồi thì nó sẽ không có bị bung. Mình xài lâu nó cũng không có bung ha. Từ cái đoạn kẽm này các bạn sẽ quấn cho mình khoảng tầm là 2,5 cm. Rồi các bạn sẽ đưa cái phần búp màu hồng vô ha. Cái phần búp màu hồng này thì các bạn cũng chừa một cái đoạn cong cong nó như vậy. Chừa cái đoạn cong nó khoảng tầm 4 cm nha. Đó, mình sẽ quấn cái búp màu hồng này vào đây tiếp tục. Các bạn cũng siết cho chặt lại để đưa cái búp màu hồng này nó chắc vào trong cái thân kẽm luôn. Quấn xong một đoạn nó có chiều dài khoảng tầm là 2,5 đến 3 cm rồi, các bạn sẽ đưa tiếp cái bông hoa nở vào nha. Đó, khi các bạn đưa thì cái độ cong của cái bông hoa nở này nè, cái đoạn này nè các bạn cũng cho nó có độ dài khoảng tầm là 4 cm như vậy nha. Rồi các bạn sẽ quấn tiếp cho mình, quấn tiếp theo cho mình như vậy luôn. Quấn cái cây linh lan này nó rất là khó, cho nên các bạn phải quấn cho thật là chặt tay nha. Cứ mỗi lần mà các bạn cho một cái bông hoa vào thì các bạn sẽ quấn ngay tại cái vị trí cái bông hoa đó với cái thân kẽm đó, phải siết thật là chặt tay để cái đoạn kẽm này nó không có bị bung khỏi sợi len khi mình xài một thời gian dài các bạn nhé. Đó, phải siết chặt cổ như vậy đó để cái đoạn kẽm này nó chắc chắn ha, là cái bông hoa của mình nó nằm im, nó không có bị lung lay nè. Quấn được một đoạn cũng 2,5 đến 3 cm, các bạn sẽ cho tiếp một cái bông hoa nở vào nữa nha. Đó, nó sẽ theo thứ tự búp đến nở, các bạn sẽ quấn tiếp 3 bông hoa nở còn lại theo thứ tự và theo cái khoảng cách như vậy cho mình nha. Sau khi các bạn quấn xong 4 bông hoa rồi thì cái khoảng cách giữa bông hoa cuối cùng và chiếc lá nó cũng bằng với khoảng cách của các cái bông hoa đầu như vậy nha. Và mình đưa chiếc lá vào nè, cái phần thuận của chiếc lá mình áp vào cái phần thân cây này, và chiếc lá nó sẽ nằm ở sau lưng cái bông hoa nha, nó sẽ áp vào cái bông hoa như vậy đó. Rồi mình sẽ quấn tiếp theo như vậy cho mình nha. Quấn đến cái đoạn cuối cùng này thì các bạn sẽ cho mình một ít keo vào trong cái phần thân kẽm này để chúng ta chốt cố định nha. Đó, luôn luôn phải có một ít keo, chứ không là nó sẽ bị bung cái sợi len của mình ra khỏi cái thân kẽm khi mình xài một thời gian nha. Keo nó khô rồi chúng ta bóp chặt lại. Đó, giữ chắc chắn lại và mình cắt sợi len đi là mình đã hoàn thành xong cái phần quấn thân kẽm rồi các bạn nha. Rồi các bạn nhớ là điều chỉnh các cái cành bông này cho nó ngã về một chiều và nó cong cong như vậy nha. Cả cái búp cũng vậy nữa. Đó, nó phải thẳng một chiều như vậy nó mới đẹp các bạn nha. Và mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong một cành hoa linh lan hay còn gọi là hoa chuông, rất là kỳ công mà rất là đẹp sinh động các bạn ha. Rồi, nếu các bạn thấy video này hay nhớ cho mình xin một like với nhé, và để lại bình luận bên dưới nếu các bạn có thắc mắc hay là chưa rõ cái đoạn nào, các bạn cứ để lại bình luận, mình sẽ trả lời các bạn để hướng dẫn các bạn làm hoàn thành xong cái cành hoa linh lan này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.